trùm mafia các tiếng nước Mỹ kỳ số 20. Ông sẽ cử hai điệp viên giả danh gia nhập thế giới ngầm và tiếp cận tổ chức của Al Capone. Sau cuộc gặp mặt thì Al Capone đi xem phim ở Philadelphia. Khi bộ phim kết thúc, có hai thám tử đang đợi hắn phía bên ngoài. Al Capone bị bắt và tạm giam vì mang vũ khí cấm. Bỏ 11 chiếc nhẫn kim cương nửa carat xuống. Al đưa chúng cho luật sư để lo về vụ rap trước khi bị chuyển đến nhà tù ở quận Harrisburg và cuối cùng lại bị chuyển tới nhà tù Penitentiaria. Hắn bị giam giữ ở đây cho tới ngày 16 tháng 3 năm 1930. Trong thời gian này thì ông trùm giao hết việc điều hành cho người anh em là Rap, Jack Guzik và Brandy. Một vấn đề nữa đến với Capone là khi Rap cũng bị bắt vì buộc tội trốn thuế vào tháng 10 cùng năm đó. Muốn gửi thông điệp tới những tên trùm tội phạm khác, các điệp viên liên bang đã cho phép Rap tới một trận đấu boxing với đôi tay bị còng. Đặc biệt, điệp viên Elmi Elray đã theo dõi Rap trong nhiều năm trời. Rap hoàn toàn trái ngược với người anh em Al Capone của mình và ít được tham gia các vấn đề về kinh doanh hay là những cuộc chuyển giao tài chính. Rap vừa lười biếng hay ganh tị lại thêm phần ngu dốt. Chính vì thế thì hắn trở thành một mục tiêu lớn cho một điệp viên kho bạc đầy tham vọng là Elliot Ness và Neil Jefferson. Một điệp viên đầy tài năng chuyên theo dõi tình hình tài chính và việc kinh doanh của Rap. Nettie và Guzik đã phải ra hồ tòa một vài ngày về các vấn đề thuế má sau khi bị các điệp viên này phanh phui. Khi Al Capone ở trong tù thì Rap, Guzik và Nettie điều hành việc kinh doanh. Điệp viên Ness được giao nhiệm vụ thu nhập các bằng chứng vi phạm pháp luật, trốn thuế và các hoạt động kinh doanh phi pháp của Al Capone. Giữa tháng 3 năm 1930 thì Al Capone được ra tù trước thời hạn một vài tháng vì thái độ tốt. Một tuần sau thì Frank Ross, vị lãnh đạo của tổ chức chống tội phạm của Chicago, đã đưa ra danh sách những kẻ thù của công chúng, trong đó thì dẫn đầu là Al Capone, Ralph Capone, Frank Rio, Jack McGinn và Jack Guzik, cùng với tất cả tay chân của Al. Danh sách này được công bố trên nhiều tờ báo và nhanh chóng được tổ chức FBI chọn làm danh sách những tên tội phạm bị truy nã đặc biệt. Chính vì điều này đã khiến cho Al Capone trong mắt công chúng trở thành kẻ thù số 1 của họ. Việc này khiến cho hắn vô cùng giận dữ, cảm thấy bẽ mặt vì bị giới công an làm nhục thông qua báo chí. Cùng trong thời gian đó thì Elmi Elray tới Chicago để gặp một điệp viên khác cũng làm trong kế hoạch bắt Al Capone và Arthur McMadden để vạch ra chiến lược. Mọi việc trở nên rõ ràng hơn khi họ quyết định tìm một kẻ gián điệp trong hàng ngũ tổ chức của Al Capone. Chỉ khi làm điều này thì kế hoạch đưa Al Capone vào tù theo lệnh của Tổng thống mới được thi hành trong thời gian sớm nhất. Trước khi quay trở lại Washington, Elray dành 2 ngày để thăm dò khách sạn Lexington, chứng kiến sự xa hoa và quyền lực của ông trùm Capone với tư cách là một thương gia. Trong khi làm điều này thì một ý tưởng lóe lên trong đầu. Ông sẽ cử hai điệp viên giả danh gia nhập thế giới ngầm và tiếp cận tổ chức của Al Capone. Sự lựa chọn lý tưởng nhất đó chính là Michael Malone. Người này là một diễn viên giỏi với khả năng rất nhanh nhạy, với một tinh thần thép, một trí óc rất thông minh, cộng với vẻ bề ngoài của người địa Trung Hải. Khả năng nói tiếng Ấy không phải bàn, chắc chắn Malone được làm nhiệm vụ này. Ari nghĩ như vậy. Và một điệp viên nữa cũng sẽ được chọn để tham gia vụ phiêu lưu mạo hiểm này. Malone với cái tên là D'Angelo và một mật danh khác đó chính là Reggiano được cảnh sát khoác lên lý lịch bất hảo của hai tên gangster. Họ phải làm việc một cách cẩn trọng vì chân tay của Capone không thiếu gì người có khả năng lần ra gốc tích của hai viên cảnh sát. Ngoài ra thì tham gia trong vụ này còn có Brandy Wilson, 43 tuổi, làm trung gian đưa tin cho D'Angelo và Graziano với cảnh sát. Liệu Malone có thành công với kế hoạch làm gián điệp lọt vào tổ chức của Al Capone hay không? Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi trùm mafia khét tiếng nhất nước Mỹ kỳ số 21. Thế giới ngầm, kênh thông tin chọn lọc về các thế lực ngầm, trùm xã hội đen, mafia. Hãy đăng ký để không bỏ lỡ bất kỳ bản tin hấp dẫn nào.